Chúa ở cùng anh chị em và ở cùng Cha. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Mát-thêu. Lạy Chúa, vinh danh Chúa. Khi nghe tin Đức Giêsu đã làm cho nhóm Sa-đốc phải câm miệng, thì những người Pha-ri-siêu họp nhau lại. Rồi một người thông luật trong nhóm hỏi Đức Giêsu để thử người rằng: Thưa Thầy, trong sách luật Mô-sê, điều răn nào là điều răn trọng nhất? Đức Giêsu đáp: Ngươi phải yêu mến Đức Chúa Thiên Chúa của ngươi hết lòng, hết linh hồn và hết trí khôn ngươi. Đó là điều răn trọng nhất và điều răn thứ nhất. Còn điều răn thứ hai cũng giống điều răn ấy, là ngươi phải yêu người thân cận như chính mình. Tất cả luật Mô-sê và các sách ngôn sứ đều tùy thuộc vào hai điều răn ấy. Đó là lời Chúa. Lạy Chúa Kitô, ngợi khen Chúa. Thưa anh chị em, nếu anh chị em có dịp đọc hiến chế mục vụ về giáo hội Công giáo trong thế giới ngày hôm nay đó, thì anh chị em sẽ bắt gặp một vài đoạn nói đến hiện tượng vô thần trong thế giới ngày nay. Và khi nói đến hiện tượng vô thần, thì giáo hội nhắc đến một trong những trào lưu vô thần được gọi là nhân bản vô thần. Nghĩa là làm sao? Nghĩa là những người nhân danh con người để khước từ Thiên Chúa. Họ lý luận rằng cái niềm tin tôn giáo vào Thiên Chúa, vào đời sống mai sau, vào thiên đàng hạnh phúc mai sau, cái niềm tin đó nó làm cho người ta quên lãng cái cuộc sống hiện tại trong trần thế mà người ta đang sống. Nó làm cho người ta không có quan tâm đến chỗ giúp đỡ người đau khổ thoát khỏi cái đau khổ họ đang chịu, bởi vì chỉ có đợi chờ thiên đàng. Cho nên nhân danh con người, nhân danh lòng yêu mến con người mà phủ nhận, mà khước từ Thiên Chúa. Thế hỏi rằng cái lý luận mà người ta đưa ra như vậy nó có cơ sở? Hình như là có. Hình như là có, là bởi vì trong lịch sử thánh kinh cũng như trong đời sống giáo hội chúng ta, có những lúc mà người ta nhấn mạnh đến lòng yêu mến Thiên Chúa lắm, nhưng mà lại quên cái tình yêu thương đối với con người. Chẳng hạn thời Chúa Giêsu nhé, đi rất sát với lại câu chuyện tin mừng ngày hôm nay. Anh chị em có biết là những người đạo đức ở trong thời Cựu Ước, mà cụ thể là mấy cái ông Pha-ri-siêu này, mấy ông thầy thông luật này, thế thì họ thuộc lòng cái lời kinh gọi là kinh Sê-ma, mà tôi cũng thuộc luôn. Đại khái là: hỡi Israel, hãy nghe đây, Thiên Chúa, Chúa chúng ta là Thiên Chúa duy nhất. Ngươi phải yêu mến Chúa hết lòng, hết linh hồn, hết sức lực, hết trí khôn ngươi. Thế những người đạo đức á, người ta viết cái kinh đó ở trên một tờ giấy, xong rồi cho vào cái hộp, dán vào trán này cho nó khỏi quên. Đạo đức thế là cùng, chứ còn gì dán ngay vào trán này, sao quên được. Nhấn mạnh đến cái chuyện phải yêu mến Chúa hết lòng, hết linh hồn, hết sức lực, hết trí khôn. Thế rồi trong thực tế đối với con người thì làm sao? Chúa Giêsu chữa bệnh cho một người trong ngày Sa-bát, họ phản đối kịch liệt. Họ cắt nghĩa là ngày Sa-bát á, nếu mà có một con bò, một con lừa nó rơi xuống hố thì người ta có quyền kéo nó lên. Nhưng mà con người sắp chết, chữa bệnh không cho.
Như vậy cái con người nó không bằng con lừa rồi. Ta có thấy mâu thuẫn không? Rồi trong dụ ngôn về người Samari nhân hậu, Chúa Giêsu kể mà nó rất sát thực tế. Có một người bị trọng thương nằm sóng xoài ngoài đường. Các thầy tư tế, các thầy Lê Vi trên đường đi đến đền thánh để dâng của lễ, coi lờ, chả ai chăm sóc. Cho nên nó có thật chứ không phải không có. Nghĩa là có lúc ta nhấn mạnh đến lòng yêu mến Thiên Chúa mà hình như quên đi tình yêu thương con người. Và ngay trong cuộc sống thường ngày của ta hôm nay, biết đâu chừng cũng có một thái độ ứng xử như vậy. Khi mà ta cố gắng để trung thành với những bổn phận đạo đức, đi lễ, đọc kinh, cầu nguyện, nhưng mà trong lời ăn tiếng nói, trong cách ứng xử, trong cách sống của mình, nhiều khi thiếu đức bác ái. Cho nên người ta phê bình là có lý. Thế rồi thưa anh chị em, từ cái thái cực đó, từ cái chỗ mà nhân danh Thiên Chúa để có thể quên đi con người, ngày hôm nay lại đang có một cái khuynh hướng ngược lại. Tức là người ta nhân danh con người để hủy diệt Thiên Chúa, để gạt Thiên Chúa ra khỏi cuộc sống con người. Và cái điều này nó có thể xuất hiện rất tinh tế bằng nhiều cách khác nhau. Ví dụ như là liên quan đến đời sống thờ phượng. Anh chị em và tôi rất nhiều lần nghe những người lý luận đại khái như là cần gì phải đi nhà thờ, cần gì phải đọc kinh cầu nguyện, cứ sống và làm việc bác ái là đủ rồi. Chính chúng ta đã nghe cái lý luận đó nhiều lắm. Nhân danh lòng yêu mến con người, gạt Chúa ra khỏi bên lề cuộc sống. Nhưng mà còn tinh tế hơn nữa, nó liên quan đến đời sống luân lý đạo đức. Người ta cũng nhân danh lòng yêu mến con người để gạt bỏ lề luật của Thiên Chúa ra khỏi cuộc đời của mình. Chẳng hạn phá thai. Một cô con gái từ quê lên tỉnh kiếm công ăn việc làm, rồi gặp gỡ một chàng thanh niên ra vẻ là nâng đỡ tận tình. Cuối cùng thì có cái bầu, rồi anh thanh niên đó nó bỏ mất. Thế thì thưa anh chị em, phá thai là một giải pháp tốt nhất, đúng không? Tốt nhất. Trong vòng có 15 phút đồng hồ là mọi sự xong thôi. Không phải lo lắng là nuôi nấng làm sao, rồi thì không phải lo lắng là miệng đời để xã hội lên án. Như vậy là mình thương cô đó quá trời còn gì nữa. Nhưng mà khi làm như thế thì có phải là chúng ta nhân danh lòng yêu mến con người để hủy diệt sự sống và hủy diệt Thiên Chúa không? Ở Việt Nam bây giờ còn ít, nhưng mà trên thế giới thì nhiều nơi nói đến chuyện gọi là cái chết êm dịu. Một người bị bệnh ung thư, một người già cả, phải sống rất là vất vả, đau khổ, cho một mũi thuốc, thế là xong, nhẹ nhàng, không phải đau khổ gì nữa. Và như thế là yêu thương người ta. Và khi giáo hội không chấp nhận điều đó thì người ta nhân danh lòng yêu mến con người để kết án giáo hội là độc ác, là thiếu cảm thông, là không chia sẻ nỗi băn khoăn của con người. Có đúng không? Thế cho nên tôi nói là nó rất tinh tế. Ta nhân danh con người, nhân danh lòng yêu mến con người để gạt Thiên Chúa ra khỏi cuộc đời của mình, gạt Thiên Chúa ra khỏi thế giới này. Nhưng cái câu hỏi quan trọng nhất đó là có thực sự như thế là yêu mến con người không? Có thực sự giúp cô con gái kia phá thai là yêu mến cô ta không?
hay là sẽ để lại trong cuộc đời của cô ta một dấu ấn và một nỗi dằn vặt, nó còn đi theo cuộc đời cô cho đến chết? Có thực sự là yêu mến cô ta không? Hay là hủy diệt cái thai nhi cũng chính là hủy diệt một con người? Đấy là cái câu hỏi quan trọng nhất. Cho nên thưa anh chị em, bài tin mừng hôm nay tưởng như là quen thuộc mà hóa ra vẫn rất mới. Rất mới và rất gần gũi với đời sống của chúng ta. Cái nét độc đáo của Chúa Giêsu không phải là Ngài lập lại hai giới răn về yêu thương. Nếu ta tách hai điều răn này ra đó, đâu có gì mới đâu. Ở trong thời Cựu Ước đã nhấn mạnh đến điều răn yêu mến Chúa rồi, như tôi mới nói. Còn nói về việc yêu thương con người thì chả cần gì đến tôn giáo. Văn hóa Việt Nam chúng ta vẫn nói là thương người như thể thương thân. Có khác gì cái câu Chúa bảo là hãy yêu người thân cận như chính mình. Đâu có gì mới đâu. Cái mới của Chúa Giêsu chính là nối kết. Chính là ở chỗ giúp cho ta ý thức rằng ta không thể tách lìa, ta không thể bỏ một trong hai. Ta không thể nhân danh lòng yêu mến Chúa mà quên đi con người. Và ngược lại, ta cũng không thể nhân danh con người mà gạt Thiên Chúa ra khỏi cuộc đời mình. Cái mới nó nằm ở chỗ đấy. Cho nên thưa anh chị em, nếu cuộc sống hàng ngày mà ta có những cách ứng xử thiếu bác ái, yêu thương, thì có lẽ không có gì bảo đảm rằng mình yêu mến Chúa một cách đích thực. Và ngược lại, nếu trong đời sống đức tin của mình không có bóng dáng, không có sự hiện diện của Thiên Chúa, thì cũng không có gì bảo đảm rằng mình yêu mến anh chị em mình một cách đích thực. Lời Thánh Kinh hôm nay nhắc nhớ ta cái chân lý căn bản đó. Và trong bối cảnh của ngày cầu nguyện cho việc truyền giáo, ta dám nói với nhau rằng đó chính là cách thế giới thiệu tin mừng Chúa Giêsu, là cách thế truyền giáo tốt nhất. Ước gì mỗi người trong cộng đoàn chúng ta hôm nay, sau khi cùng nhau cử hành thánh lễ ra về, trong tác động của Thánh Thần, ta xây dựng cái cuộc sống hàng ngày của mình với lòng yêu mến Thiên Chúa và tình yêu thương anh em một cách sâu sắc hơn. Và chính qua cuộc sống như thế mà ta cộng tác với Thánh Thần để trở thành những chứng nhân giới thiệu tin mừng Chúa Giêsu cho anh chị em của mình. Và đó cũng là những tâm tình cầu nguyện ta dâng lên Chúa, cầu cho nhau trong thánh lễ hôm nay. Cảm ơn anh chị em và chúng ta cùng tuyên xưng đức tin. Thánh lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan